Xong rồi mình xuống, mình từ từ mình làm nhiều mình sẽ có cái cảm nhận của nó. Đó, từ từ nhẹ thôi con. Rồi đứt đầu rồi. Đứt đầu. Coi tới khúc này là mọi người sẽ thấy một ổ tại cào lên là 4-5 con. 4-5 con. Ôi quá trời luôn nha. Rồi, nhưng mà được như đây, công suất nãy giờ được như đây nha. Không thấy luôn. Không biết ông nó có bịp mình không chạy. Trong video lần này thì Mon sẽ đưa bà con của bác mình về Gò Công, Tiền Giang và bây giờ thì đã sát nhập lại thành Đồng Tháp, một vùng đất yên bình nhưng lại có rất nhiều điều thú vị mà trước giờ mình chưa từng biết. Và bây giờ thì bắt đầu hành trình cùng với Mon nghe. Ở nơi đây thì có một món ăn nghe tên vừa lạ vừa quen, đó là bún suông măng vịt. Chỉ nghe tên thôi là đủ tò mò rồi, còn hương vị thì để chút nữa Mon sẽ dẫn cả nhà đi thử nghe. Rồi sau đó thì Mon sẽ ghé thăm nhà cổ đốc Phủ Hải, nơi lưu giữ những dấu ấn của một thời xa xưa, nhưng tất cả vẫn chưa phải là điều Mon háo hức nhất. Cái khoảnh khắc làm Mon cười suốt cả chuyến đi là lần này là lần đầu tiên được tay lội biển bắt nghêu và ốc móng tay nè. Tưởng dễ mà lại không dễ chút nào đâu nghe. Và cái kết thì thật sự là ngoài tưởng tượng luôn. Nếu như mà bà con cô bác mình cũng tò mò chuyến đi Gò Công có gì hay thì đi cùng Mon đến cuối video nha. Biết đâu sau video này thì Gò Công sẽ trở thành điểm đến tiếp theo của cả nhà nè. Nghe nói là đến Gò Công mà chưa ăn bún suông măng vịt thì coi như là chưa tới. Và lần này á, thì Mon chọn quán bún cầu tàu. Nghe cái tên á, vừa lạ vừa tò mò nên Mon phải ghé thử ngay xem hương vị có gì đặc biệt he. Dạ. Em suông về với lại phộng phộng chị lấy giùm em luôn ha. Phộng của lòng lấy giùm em ha. Dạ suông. Dạ một cái thịt không. Dạ. Bún suông măng vịt á, là một trong những món đặc sản nổi tiếng của Gò Công nè. Suông á, là phần chả tôm được quết nhuyễn rồi nặn thành những cái thanh dài, ăn cùng với lại thịt vịt nè, măng nè, nước dùng ninh từ xương nên là có vị ngọt thanh rất là tự nhiên luôn. Lúc đầu á, thì Mon nghe cái tên khá là lạ luôn, nhưng khi mà thưởng thức á, lại rất hài hòa nè, vừa có vị ngọt của nước dùng, vị béo của thịt vịt, vị giòn của măng và vị thơm dai của suông nữa. Nếu như mà bà con cô bác mình có dịp đến với Gò Công thì đây là món ăn rất là đáng để thử nghe. Mình mới kêu xong một cái tô bún suông măng vịt. Ở đây thì phải có một cái thịt vịt nè. Rồi mọi người chắc cũng thắc mắc là suông là gì đúng không? Thì đây là suông nè. Suông tôm. Nó suông tôm mà giống như kiểu chả tôm, giống như là mình đi ăn ở trong Hai Di Lao gọi là tôm thủy phí á mọi người. Đây là cái suông tôm ha. Xong rồi một tô như vậy thì có huyết nữa. Huyết vịt. Rồi có thịt vịt, có măng thì cái mùi vị thì na ná giống như là bún măng vịt vậy đó, nhưng mà có một cái khác biệt đó là cái suông tôm ha, nghe cũng hơi lạ đó. Đó, rồi bây giờ là Mon sẽ nêm nếm gia vị theo cái phần ăn của Mon. Bây giờ Mon sẽ bỏ một chút xíu nước mắm này cho nó thơm. Đây là Mon ăn theo kiểu đậm đà nên Mon thích nước mắm. Đó. Xong rồi sẽ bỏ chút xíu tắc. Đó, nó sẽ bỏ chút xíu ớt tắc vào. Cái bún này, cái sợi bún cũng hơi lạ lắm, sợi bún trong trong chứ không có đục nha. Nước thanh thanh mọi người. Mình có măng nữa.
Một tô bún ở đây á, thì có giá khoảng từ 40.000 cho đến 45.000 thôi. Còn gọi thêm một chén suông á, thì 30.000 nè. Theo khẩu vị của Mon á, thì Mon thấy món này khá là ngon nha. Nước dùng thì đậm đà, nguyên liệu thì đầy đặn, mà mức giá như vậy thì cũng rất là hợp lý nữa. Và sau khi nạp đầy năng lượng rồi thì giờ Mon sẽ đưa bà con cô bác mình đến với một địa điểm mang đậm dấu ấn của Gò Công nè, nơi đã tồn tại hơn 100 năm và lưu giữ rất nhiều câu chuyện thú vị. Và cùng đi với Mon nha. Sau khi mà Mon đi ăn xong á, thì Mon đi ra cái đê ven biển Gò Công này, tính là ra coi là nước có rút chưa để mà xem cái biển Vô Cực với lại Bắc Nghiêu. Nhưng mà hiện tại là bây giờ cũng là 12 giờ rưỡi trưa rồi, nhưng mà nước chưa có rút hẳn lắm, cho nên là bây giờ là Mon sẽ chuyển hướng Mon đi đến một cái địa điểm khác, thì Mon sẽ quay lại chia sẻ cho bà con cô bác mình cùng xem sau nha. Và điểm dừng tiếp theo của Mon sẽ là nhà cổ Đốc Phủ Hải, một trong những nhà cổ đẹp và nổi tiếng nhất ở Gò Công luôn. Và điều đặc biệt là ngôi nhà này đã có lịch sử hơn 160 năm nè, và được xây dựng từ khoảng năm 1860 và vẫn còn lưu giữ gần như là nguyên vẹn đến ngày nay luôn. Và Mon thấy ấn tượng nhất là lối kiến trúc kết hợp giữa Đông và Tây. Bên ngoài thì mang phong cách châu Âu với những vòm cửa và hàng cột rất là sang trọng. Nhưng mà khi bước vào bên trong thì lại là không gian đậm chất nhà gỗ Nam Bộ xưa luôn. Bên cạnh đó nha, thì ngôi nhà còn gắn liền với lại gia đình của bà Trần Thị Xanh, vợ của anh hùng dân tộc Trương Định, trước khi được truyền lại cho Đốc Phủ sứ Nguyễn Văn Hải. Và từ đó có tên gọi là nhà cổ Đốc Phủ Hải. Năm 1994 thì nơi đây còn được công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia nữa đó. Hiện nay là phường Gò Công, tỉnh Đồng Tháp đó, nhà Đốc Phủ sứ và Nguyễn Văn Hải đó, có nền kiến trúc rất là độc đáo. Cuối thế kỷ 19 đó, đầu thế kỷ 20 mới thành rất là phát triển. Đến năm 1860, bà Trần Thị Xanh là vợ Trương Định xây dựng là sinh sống trong ngôi nhà này 3 căn chữ đinh hợp lá nha. Bà đã gặp Trương Định vào Nam lập nghiệp với tâm hồn ý nguyện lo cho dân cho nước, và hai người đã kết duyên cầm sắc. Đến năm 1864, Trương Định mới tự tiết, bà Xanh mới vào chùa quy y, giao con gái con riêng của bà để chăm nom quản xiếng ngôi nhà này là bà Dương Thị Hương, chồng là Tri huyện Trường Bình. Đến năm 1880, huyện Tri huyện Trường Bình mới chán cảnh quan trường về trí sĩ đó, là xin nghỉ việc về, xin bà tôn tạo ngôi nhà này lại là 3 gian 2 trái, khang trang thoáng mát để dưỡng già. Khi ông bà qua đời, nó tiếp tục giao con gái là Huỳnh Thị Điệu để là Nguyễn Văn Hải đó, người ta thường gọi nhà Đốc Phủ Hải đó. Đến năm 1895, Nguyễn Văn Hải mới học binh Pháp về, mới xây thêm tiền sảnh trước cái kiểu Roman là kiểu Pháp đó. Và dòm vô kiểu Pháp bước vô đây là miền Tây Nam Bộ mình rất hài hòa luôn. Sau là 2 nhà vuông cho người làm công ở. Đến năm 1909, Nguyễn Văn Hải mới tu bổ thêm hàng rào sắt 3 mặt phía Tây, sau lộng lúa rất là to lớn. Nói chung ra nhà này công lao của bà Trần Thị Xanh và bà Dương Thị Hương tôn tạo gìn giữ đến ngày hôm nay đó. Như nhà này kiến trúc nghệ thuật rất sắc nét luôn, như là chạm thủ công tay trước không á, những bao la một bức tranh là một ý nghĩa đó á. Rồi mời vô nhà tham quan tiếp trong này, trong mấy trong đi. Toàn thủ công, nói là thủ công không có tay gọi là thủ công á. Còn hồi xưa ở đây là đất gò, nó chim công gì ở. Ông bà cất nhà lấy đất Gò Công 2, ông công trạm trên đó gọi là đất gò, chim công nhà ông bà cất nhà lấy đất Gò Công đó. Còn ở dưới này là đồ cổ vật hồi xưa ông bà để lại, không như bàn ghế, đồ cổ vật ông bà xưa để lại, như là đây là bộ ghế Louis đóng theo kiểu của Pháp. Còn như là gạch là lục giác từ Pháp chuyển về, như là cây là gỗ quý không, như là gỗ nu, cẩm lai, mung, trắc, gỗ hương không. Gạch xưa giờ á, xưa giờ chưa cải tạo gì hết trong nhà này. Giờ là mình sẽ đi ra đằng phía sau nè, mấy cái hồi trước con có đi đến đây rồi, con đi với gia đình con á, mà giờ tại cháu con nó nhỏ, nó cũng muốn tới đây quay lại cho nó coi thử mấy cái nhà cổ này. Đây là cái lẫm lúa của ông bà xưa, gọi là cái lẫm, cái kho lương thực đó. Xưa ông bà một 1.200 mẫu ruộng mới cho dân thuê, tới ngày dân thu hoạch lúa trong cái ruộng làm gì thứ đó đó. Như là hồi xưa là đó, kho đó là gọi là kho lúa, kho lẫm lúa, sau này cái kho là gọi là kho lương thực.
còn hai bên đây là gia đình ở, Dạ. rồi và gọi người làm công đó. Dạ. Của chú mà ví dụ mà trước mình quay phim á là có thay đổi lại cái nội thất trong này. Có gia đình như là mỗi bộ phim là bối cảnh thêm. Dạ. Như là mấy cái này là làm thêm phòng thêm phòng. hết, toàn bộ là nhà này nó cắt phòng ra hết à, Dạ. cắt từ phần ra phòng hết. Dạ. Mà đóng phim lâu không chú? Cũng 2 tháng rồi, 2 2 tháng trong vòng 2 tháng. Và mấy ở đằng sau này cũng dựng thêm bối cảnh đằng Có sau. hết bối cảnh hết, những cái gì mà là bối cảnh hết, Dạ. như thêm nhiều cảnh vậy đó. Dạ. Cũng một chỗ này ta bối nhiều cảnh. Dạ. Chú là có con cháu gì ở đây không hay là chỉ sau này Nhưng mà xưa là cũng có dòng họ. Dạ. Họ là già là di tích cấp quốc gia là thuộc nhà nước rồi. Dạ. Tôi nghĩ đây là gìn giữ, Dạ. bảo quản, Dạ. rồi là quét dọn vệ sinh tất cả ở đây là tôi làm. Dạ. Thấy nhà cũng rộng hết rồi. Đêm hôm rồi cũng ngủ đây luôn. Dạ. Không dám bỏ. Dạ. Rồi mấy cái bàn ghế cũ này là của ông Đốc hồi xưa là hết. nói là Dạ. toàn bộ là trong nhà này là đồ của bà xưa để lại hết. Dạ. Toàn bộ. Chú có hình ảnh của ông hồi xưa. Có, rồi hình ông Đốc Công Hải còn đây. Dạ. Tủ rượu hồi xưa là đã có tủ rượu rồi. Cái tủ rượu của ông bà là gọi là cái tủ rượu. Dạ. Ví dụ như hồi đó là uống rượu ngâm. Rượu ngâm là rượu các loại trái cây á. Dạ. Nho rượu như đây là các rượu nho hồi xưa. Dạ. Chưa có bia đâu, còn mấy cái chữ này đó. Đây là chữ Phúc, bệnh chữ Thọ, đây chữ Phúc là có bức tranh tứ linh luôn. Dạ. Nhưng mà Long, Lan, Quy, Phụng, đó gọi là tứ linh. Ở trong này nhìn cái chữ thôi nhưng mà ra trong này nó là Bức tranh luôn. Dạ. Hay quá ha. Bức tranh này có cặp Long Châu, này là bức Hoành Phi. Dạ. Này là Mai Lam Phúc Trúc, này là cá chép quá trời. Các họ là cổ truyền dân tộc của miền Tây Nam Bộ mình như đời Nhật cụ xưa đó. Dạ. Hai chữ này là tiếng Việt, trong này có bức tranh sông nước đồng bằng Nam Bộ mình luôn. Như là bức tranh là sông nước á, đồng Dạ. bằng Nam Bộ mình. Đây là thuyền buồm, bằng dịp thuyền buồm xuôi gió. Tàu Pháp xưa giữa Pháp và miền Tây Nam Bộ mình. Dạ. Đây là cái đa đình, cái đa bến nước sông Đình mình cũng có luôn. Hai chữ là yến Việt là cánh yến mùa xuân á, cánh yến mùa xuân này như là Tết, ăn Tết là chậm Tết là chậm đi niêu á, như ăn Tết rồi lại chậm niêu, đây cái niêu nè, niêu đó là xưa là chậm niêu. Dạ. Là cổng cào xưa chậm niêu không à. Nó cũng uống được cổng niêu này và hai chữ là bức tranh sông nước cho đồng bằng Nam Bộ mình. Dạ. Cái tủ thờ này là mình không có. Sau năm 75. Dạ. Ồ, bên đây có bàn trang điểm, bên này có tủ rượu. Hồi xưa mà vậy là giàu dữ lắm rồi. Xưa rồi nó giàu dữ lắm, đi Dạ. dắt đi du học bên Pháp rồi chơi rồi. Dạ. Bây giờ cái phòng ngủ của bà chưa? Ở đây là cái phòng ngủ ông bà hồi xưa. À, này tủ trưng bày nè. Đó là Hoành Phi. có cụ Hải nè. Dạ. Ông Nguyễn Văn Hải là cháu ngoại rể của bà Trần Thị Sanh. Dạ. Đây bà Quỳnh Thị Điệu là cháu ngoại của bà Trần Thị Sanh, là vợ ông Đốc Cụ Hải. Dạ. Đất phủ hồi xưa như coi là bằng việc như là tỉnh trưởng hồi xưa đó. Quyền quy đó, bằng việc cho Pháp quyền quy lắm. Hồi xưa là đã khắc được cái chân dung đó là cắm xà chân dung cừ. là ông có xà cừ đó. Như là đục vô cây, Dạ. mới cắt ốc mới mài, mới là để vô cái khảm mới mài. Rồi công phu dữ lắm mà Dạ, ra đúng được rồi. cái hình vậy. Mà tỉ mỉ ghê chú. Hình ảnh tỉ mỉ ghê. Đây là nón trụ quay thao, Dạ. đây là mâm trà, đây là mâm quả. Dạ. Dạ. Là từ nguyên một cái khối đó là từ Pháp đem về luôn hả chú? Wow. Xưa giờ đó, bảo xưa không có điện, nằm bóng đá cẩm thạch cho nó mát. Dạ. 6 bóng đá cẩm thạch nhưng mà 6 bức tranh luôn á. Dạ. À, có bức tranh trên qua. Tranh là 6 bóng đá, 6 bức tranh luôn. Dạ. Hay. Rồi thì bây giờ là Mon sẽ đi ra ở đằng sau để đi coi thử nhà gia đình và cái nhà mà đựng cái lập lúa mà hồi nãy chú giới thiệu cho Mon ha. Hồi xưa là những cái đây thì cũng sẽ làm thành từng phòng, nhưng mà sau này là tháo dỡ ra hết, hoặc là đóng phim á, là người ta sẽ làm cái bối cảnh đó mọi người ta sẽ làm phòng hết.
Đây là giờ là Mon sẽ đi ra đằng sau này. Hồi xưa là cái kho lúa hoặc là cái kho mà đựng lương thực của nhà của ông Bác Phụ Hải. Wow, rộng ghê á. Hồi xưa mà có một cái kho mà dài ra từ đây qua phía bên này. Đi ra sau này thì nghe được cái tiếng chim hót này. Này là cái kho lúa, cái kho đựng lương thực á. Và hai bên hông là nhà của gia đình. Đây nè, phía bên đây là nhà của gia đình nữa nè. Không biết có được mở không, nãy chú nói là tự do tham quan, vậy chắc cũng khóa rồi. Tham quan nhà cổ Đốc Phủ Hải xong, cũng là lúc Mon chuẩn bị đi đến với trải nghiệm mà Mon mong chờ nhất trong chuyến đi này luôn. Bà con cô bác mình đừng vội tắt video nha, vì phía sau còn nhiều điều hay ho và vui lắm. Và đây là lần đầu tiên Mon được tự tay bắt nghêu nè, đào ốc móng tay nè. Liệu có thu hoạch được chiến lợi phẩm hay không thì mời bà con cô bác cùng theo chân với Mon nha. Rồi là bây giờ là mình đang ở ven biển Gò Công, Tân Thành. Thì là bây giờ là mình sẽ đi vào đây hỏi thử cái dịch vụ mà cào nghêu như thế nào để mà bà con cô bác mình có thêm thông tin ha. Hiện tại thì mình đang ở cái quán ăn Mỹ Ngân này, là mình có hỏi cái dịch vụ cào nghêu như thế nào. Cô ơi, cô hỏi là cào nghêu là mình tính sao cô? Là bao nhiêu đó, con đi 4 người là tính ký phải không cô? Dạ rồi, dạ. Chị con tự lấy đồ. Dạ rồi, con cảm ơn cô. Wow, đây có nhiều quán hải sản. Đó, sau khi mà Mon hỏi giá xong rồi thì Mon sẽ đi ra đây lấy cái dụng cụ cào nghêu và lấy cái rổ để mà đi xuống với cái bãi biển này cào. Hồi nãy thì Mon đi hơi sớm, hồi nãy là Mon đi 12 giờ mấy á, thì đi ra đây là thấy biển chưa có rút. Và bây giờ quay lại là cũng 2-3 giờ chiều rồi, là Mon thấy biển cũng rút bớt ra ngoài kia rồi, cho nên là cũng còn khá là nhiều người cào nghêu nè. Và đặc biệt nha là ở đây là có gia đình trẻ nhỏ, mấy đứa trẻ nhỏ là khoái cào vui lắm. Đây cũng là một cái trải nghiệm khá là hay ho để mà. Rồi bây giờ là Mon sẽ lựa và đi xuống dưới cào ha, mọi người lựa những cái nào mà chắc tay của mình, nó cầm vừa vặn cái tay của mình á. Cái này rồi đây, cái này hơi bự quá à. Khi mà mình đi xuống dưới cái bãi á, là mình đi cái đường này cũng hơi khó đi á, cho nên là gia đình có trẻ nhỏ cũng nên cẩn thận.
Và tại sao nước biển ở biển Tân Thành, Gò Công á, lại có cái màu sậm, màu đục đục, là tại vì ở đây có phù sa nha. Đó, giờ là Mon sẽ đi ra ngoài biển cào nghêu. Đây là cũng là lần đầu tiên mà Mon trải nghiệm thử thách cào nghêu này. Trước giờ là chỉ biết ăn thôi, mà bây giờ là mình trải nghiệm cào nghêu nha. Ui, cát này không, ui, cát xinh. Cát này không có phải như là cát ở ngoài Vũng Tàu nha cả nhà. Cát này kiểu cát sình nó lún xuống đây nè. Ôi, nhột nhột cái chân quá. Nhột cái chân dã man. Đó là giờ là mình sẽ đi qua phía bên kia chút xíu. Ui, lún cát này lún ní ơi. Cát lún quá. Nên này là nhà có trẻ nhỏ cũng nên cẩn thận xíu, cát lún quá. Hành trình làm nông dân hả? Ừ nè, trời ơi, lên quá trời nè. Nè. Cào khúc này coi có. Ui. Nè một con, nãy Mon bắt được thêm con gì nữa nè. Được, ý con còng kia, con còng nè. Con còng nè. Ủa con ốc gì chứ? Con ốc gì nè? Ốc phượng hồn. Ốc phượng hồn hả? Này 2 con. Nè, quá trời luôn nè. Rồi bỏ vô. Bó, ốc phượng hồn này bó. Không, bắt con nghêu nó cào cái này, cái nhóc dưới đây nè. Ui, nhóc dưới đây này Ní ơi. Cái đây hả? Ừ, đây này con. Nè. Con còng nè. Đây này. Con còng hay gì? Con còn để ơi. Con ghẻ con. Đây là con ghẻ con. Đào xung quanh đây nè. Đây. Ui, nhiều lắm Ní ơi nè. Ủa vỏ không á? Vỏ không hả? Vỏ không Ní ơi? Qua chỗ khác đi. Qua chỗ khác đó, đi qua xa ra một xíu. Mấy trời luôn. Ngóc mượn hồn quá. Ra đây là cái kiểu cát mà cát bùn quá nên là nó lún lắm. Mà khi mà nó lún xuống cái chân mà nó nhột, dã man nhột luôn. Đây coi vậy bà khó ăn lắm nha bà con cô bác. Khó ăn lắm. Nãy được mấy con cái mừng quá trời mừng. Cào mỏi tay luôn. Anh này là nãy mới nói là cào trong cát mới có, cào ngoài bùn này không có, nên là Mo sẽ di chuyển vô trong cát, di chuyển vô trong cát để mà cào thử nha. Rồi hên quá được dân địa phương chứ không mình gạt mờ quá. Đó, giờ cào thử trong cát coi như thế nào, không biết phải thiệt vậy không. Ủa coi gì ở đây nữa đúng không? Ừ Thì cứng quá ha. Ừ, nhưng mà cao vậy mỏi tay quá. Đây đỡ hơn à. Ừ, hồi đó giờ là chỉ có biết ăn nghêu thôi, biết hưởng thụ thôi, bây giờ mới biết làm kiếm con nghêu nó cực như thế nào. Đó, giống như cháu nói là cực như thế nào luôn. Còng lưng luôn mà không thấy một con nghêu nào. Sao vậy? Coi nha. Công nhận khó ăn chứ không dễ ăn đâu cả nhà. Cạo nãy giờ hả, chắc lên cơ luôn. Không thấy luôn. Không biết ông nó có bịp mình không chạy? Mà lần nào cũng lấy vỏ không ta. Xung quanh đây là bây giờ bà con cô bác mình rất là nhiều người cầm đồ cào, cầm xô đi ra ngoài đây để mà bắt nghêu. Biển là từ từ bây giờ bắt đầu là rút ra đằng xa chút xíu rồi. Đó, giờ cháu mình mới cào được một con nè. Rồi tiếp, lao động là vinh quang. Có cào mới có ăn nha. Vỏ. Rồi coi cái chân bò nè. Coi chân nè. Giống kìa anh, nhìn chân nè. Giống gì?
Giống yêu quái không? Nha, đào sao mà cho có ăn nha. Đào mà không đủ ăn là mất sở hụi luôn, mất công sức luôn. Nè em thấy cái này dưới đây nè Ken. Đó thấy không? Thấy cái tay nè. Nè. Bới từ từ, nặng dữ. Sao vỏ không vậy? Sao vỏ không vậy? Nghe cái tiếng rụt mà Còn chưa chắc. vỏ không? Vỏ không? Nghe tiếng rụt quá trời luôn, tưởng đâu ha, nhiều lắm ha. Vỏ không luôn. Đây. Vỏ. Vỏ. Nghe rụt quá trời mà vỏ không. Dạ gì Hiếu đi qua đây. Đừng có đi ra Hiếu nó sình đâu mà. Đừng có đào cái đây sình đào vô trong rồi. Càng sình á là đào càng nặng tay, càng mệt mà càng không có nghiêu nữa. Thấy chưa? Rồi bỏ vô. Cạo sao cho đủ ăn nha. Như đây là hả, nấu chưa ngọt nước nữa đó. Con nó trỏng cái đít. Nó cạo. Đây. Ủa, cục đá. Ở đây toàn ốc bụng hồn với lại đá nhiều. Thấy không? Đá với vỏ không mà trời. Chị Ngọc kìa, chị Ngọc đi lấy đi. Cái cào đi. Cho má 5 cái, má 5 đào cho vui kìa. Vậy đi, hai đứa đi lấy đi. Thôi. Đi. Bây giờ vỏ không là vỏ. Đó, mình chơi bộ môn này là mình phải kiên nhẫn kiên trì nha. Không kiên nhẫn kiên trì là cạo mệt lắm, cạo hả thất vọng nhiều cái lắm. Rồi bây giờ là mình bỏ vô ha. Bỏ vô luôn đi rồi lát rửa con. Rửa sơ qua. Thấy không? Cạo được nãy giờ là cũng có kinh nghiệm, là cái đất gần mé biển thôi, nhưng mà chọn cái đất cứng đó nha mọi người, đừng có xuống cái đất bùn. Là cạo lên nãy giờ cũng được vài con nè. Đúng là cái anh hồi nãy anh nói là lên cát cào lên cái đất cứng này mà cào, chứ mà xuống cái đất bùn mà lúng á là không có. Đấy. Ui, liên tục luôn. Triple kill. Đúng là có làm thì mới biết ha. Còn không làm là không thể nào mà biết được hết trơn. Đó, cháu mình nãy giờ cũng miệt mài cào dữ lắm. Mềm rồi. Tìm cái đất cứng á, đi lên đây nè, đi qua đây nè. Mình sẽ đi á gần cái phía mé biển chút xíu, gần mé đây này. Rồi mình đạp lên cái đất nào mà nó cứng chút xíu á, rồi mình cào ra là cũng sẽ có. Đây nè. Thấy chưa? Vỏ hay có. Thấy chưa? Rồi, bỏ vô. Hay vậy ta? Đó, liên tục luôn. Nhiều lắm. Khúc này đây như đây có nè. Thêm con nữa nè. Đây. Đây nè. Đi. Vòng quanh khu này nè, vòng quanh khu này nè tìm. Nhỏ thôi để nữa nè. Nữa nè. Đã gì trời. Im lặng. Rồi, im lặng. Nè, chị Nguyên cạo quá trời luôn nè. Nè. Một con nữa nè. Đây nè cả nhà. Chị Nguyên bự nhất. Đây. Bỏ vô. Đi đâu á là mình phải có học hỏi. Đây nữa nè. Trời ơi, nãy giờ tưởng không có. Khúc đầu á là hả mấy bạn coi mấy cái sùi khúc đầu á, nhưng mà gán kiên nhẫn lên, gán kiên nhẫn coi tới khúc này. Găng mặt chị Nguyên nè. Gán kiên nhẫn coi tới khúc này là sẽ có nghiêu, Lắm luôn á nè. Cảnh báo có nghiêu nha. Đây kìa đây nè. Cảnh báo có nghiêu. Đây là hai con. Đây hai con luôn. Đây cảnh báo có nghiêu. Nhớ phải coi tới khúc này nghe không? Cảnh báo có nghiêu nha cả nhà. Cảnh báo có nghiêu nha cả nhà.
mình mà làm thì mình thấy Bởi vì mình mới nói làm YouTube á là cũng sẽ có trời ơi, tôi nói xong cái tôi lụm được con này cái lát của tôi quên tôi nói gì. Làm YouTube á mình đi một ngày đèn mình học một sàn khôn. Giống như là Mon lần đầu tiên Mon đi bắt nghêu, đâu có biết cào nghêu bắt nghêu sao đâu, nãy giờ cào ngay dưới bùn á hả, mỏi tay mỏi nách quá trời mà không ra được con nào. Xong rồi còn nghi ngờ nhân sinh cái anh kia anh chỉ ủa sao cào hoài nãy giờ không ra. Nhưng mà đi gần cái mé mà cát cứng á quá trời là cả nhà sẽ cào lên một ổ nha, phải coi tới khúc này nha cả nhà, quá trời luôn nè. phải coi tới khúc này nha cả nhà. 2 con nữa nè. Đây đâu Đó, nãy ui. nãy Đó một ổ luôn nè nha. Đây ra cho ông con cả con quay cái. Ôi coi tới khúc này là mọi người phải thấy một ổ. Đây cào lên nè 4-5 con. Ôi quá trời luôn nha. Quá trời luôn nha. Rồi vui quá rồi. Tự nhiên thấy vui quá à. Rồi mình được như đây, công sức nãy giờ được như đây. Mấy bạn mà ra biển á thấy tao tụ lại mà ta im á là chỗ đó có nghêu. Giống như mình á, mình tụ lại cái đống nãy giờ ở đây nè. Đây là cái thành quả của mình. Là chỉ có đào nãy giờ được 2-3 ổ á, mà cũng được nhiều ha. Này chắc cũng được 2 kg rồi nè. Giờ là ham quá chắc cũng đào thêm tiếp nữa. Ham quá chắc cũng đào thêm tiếp. Trời vui lắm, nãy giờ cái ốc bông nè. nhỏ xíu thả đi. Nãy giờ hả cậu ai không ra cái có cái ổ đấy. Đã chưa? Còn đây thôi, còn đây. Đậu này. Đây. Ê, bó ăn rồi. Nó nhảy ra, nó tự nhảy. Nè kìa. Nãy mình đào một cái ổ đó rồi, bây giờ là mình sẽ qua một cái ổ khác. Rồi mình kiếm cái đất mà kiểu vừa cứng chút xíu mà nó hơi mềm xíu. Thế mình ngồi xuống mình đào ha. Đây nghe rột rồi nè. Nắng quá mọi người. Ủa đâu ta, đây hơi nhỏ nhưng mà để vô đi lát hồi tính. Nhỏ nhưng mà ok. Ê Út Mon thấy được cái chỗ này, cái chân mình mò ý bự nè, bự không, cái chân mình mò được á. Rồi tiếp đây nè, nghe rột luôn nè. Đây. Ôi đã lắm. Gia đình nào mà có mấy em nhỏ là dẫn đi ra đây chơi là khoái lắm, cái trải nghiệm này khoái lắm. Với lại mà nít đó mọi người mà được trải nghiệm những cái như vậy nè là nó sẽ mang một ký ức tuổi thơ rất là đẹp luôn, nhớ hoài luôn. Bây giờ tôi gần 30 tuổi rồi tôi mới được trải nghiệm cào nghêu lần đầu tiên á. Tôi còn hào hứng nữa, huống hồ chi là mấy đứa nhỏ. Trời ơi coi nè, quá trời không. Và có một lưu ý mà Mon muốn nhắc đến cho mọi người khi mà người đến với lại biển Gò Công Tân Thành để mà bắt nghêu nha. Có nhiều người á là khi mà xuống dưới biển là sẽ để dép ở trên đây, xuống dưới lại bắt nghêu sẽ để dép trên đây. Nhưng mà thật ra nãy là Mon xuống dưới á, Mon cũng bắt chước theo mình để dép ở đây. Mà khi mà Mon xuống dưới á, là có nhiều chỗ là có miễn chai hoặc là những cái vỏ sò, vỏ ốc, vỏ hào rất là nhiều. Cho nên là rất là dễ bị đứt chân nha cả nhà. Mình không để ý là mình đứt chân nha. Với lại gia đình nào mà có trẻ nhỏ mà để dép như vậy á là dễ đứt chân lắm. Hồi nãy mình thấy cũng một vài người bị đứt chân rồi á. Cho nên là Mon quay video này để mà cân nhắc với cả nhà mình. Nếu như mà có dịp đến đây để mà cào nghêu á thì Mon khuyên là mang dép xuống đó luôn. Lát hồi dép mình dơ thì mình lên đây có cái chỗ rửa lại. Nhưng mà mình cứ mang dép xuống thẳng dưới đó luôn. Mình đào chỗ nào á mà mình bỏ dép chỗ đó ra để mình đào cũng được nữa. Đừng có bỏ dép ở trên bờ như vậy, xuống dưới đó là dễ đứt chân lắm cả nhà ơi. Sau khi mà Mon đi bắt nghêu xong rồi á thì bây giờ Mon đến cái khu du lịch biển Tân Thành này. Gửi xe hơi á là 20.000, gửi xe máy là 5.000 nha. Và bây giờ là Mon sẽ đi ra ngoài kia. Bây giờ là nước rút cũng khá là nhiều rồi, cho nên là người ta hay gọi cái biển mà Tân Thành này á, khi mà nước rút á gọi là biển vô cực. Tại vì nước rút tít ở ngoài xa kia luôn.
Giờ Mon sẽ đi ra đây quay cho bà con cô bác mình xem nha. Wow, xa ngoài kia luôn. Xa quá trời xa luôn. Ở phía bên này thì sẽ có cái cây cầu bắc ra ngoài đó luôn. Nhưng mà cây cầu này là bây giờ cũng đã lâu năm rồi, cũng đã bị mục á, nên cũng nguy hiểm á, cho nên là người ta cũng rào lại, không có cho đi ra cây cầu đó nữa. Mà bây giờ nước rút rồi thì mình thử đi bộ ra ngoài đó xem như thế nào nha. Wow, tít ra ngoài chân trời đó luôn. Hồi nãy cái khúc ven biển bên kia là cào nghêu, nhưng mà cái biển bên này mọi người thấy người ta đang làm gì không? Đố mọi người biết á, nhưng mà không, mình cũng bật mí luôn nè, là người ta đang bắt con ốc móng tay. Thì ở đây sẽ có những cái anh dạo á, anh sẽ bán một cái hũ nhỏ như vậy, hũ voi với ớt, có 10.000 thôi. Thì mình sẽ lấy cái đó mình làm cái cần câu ốc ha. Hay giống như là anh này nè. Đừng nước lên vậy nè. À, đá đường nước lên. Ta gọi là chập á. Chập hả? Ta gọi là vậy á. À, gọi cái nó hiện ra cái ổ hả? Có, tại chị đợi nước trong xíu thì ta làm được. nè, nó sẽ hiện lên cái hang nè. À, Chị sẽ lấy cái cây, chị chấm một miếng ớt với miếng dồi vô. Rồi hiện nó chị chọt vô giống như mình vừa đụng cái lòng bàn tay. Không phải, chọt xuống luôn, vừa đụng nó. Mình đó kìa. Nó sẽ Đổi. không, chị phải. Đây là giờ mình sẽ thử nha. Cái vôi xong rồi chấm miếng ớt vô. Đó, có cái ổ ngay đây nè. Cái xuống đụng nó luôn. Không có làm được. Sao ta làm hay vậy ta? Sao ta làm hay vậy? Cũng cùng một công thức đó mà làm không được. Rồi thôi giờ mình sẽ đi thêm nha, rồi mình sẽ đi chập nó như nè. Nãy cái anh đó chỉ chập như nè. Để đây nè, Ken. Đây, đứng xa ra như nè. Rồi, thấy hết đúng không? Rồi. Có kỳ vậy ta? Chưa, mình chưa có kinh nghiệm. Để mình có kinh nghiệm xong cái đó, chấm miếng voi nè, xong chấm xíu ớt nè. Xong rồi xuống mình từ từ mình làm thì mình sẽ có cái cảm nhận của nó. Đó có tội lòi đây nè. Nè, từ từ nhẹ thôi con. Rồi đứt đầu rồi. Đứt đầu không sao, cái đầu nó không sao. Rồi hay không? Còn cái đầu trong rồi vô bỏ vô đi. Ôi từ có kinh. Không phải. Nó đi á. Hồi nãy nó phun bọt nó ở đây nè, đúng không? Đây nè con. Ổ mấy đó ổ giả nó cũng cua nãy nó ăn. Ủa vậy hả? Ôi ghê vậy. Ơi để quay coi. Mắc cười. Ui, nè. Hả? Quay được không? Quay khúc nãy đâu? Vui ha. Ừ. Sau những cái hoạt động trong một ngày hôm nay thì Mon sẽ tối nay Mon sẽ ăn cái quán hải sản sạch anh Đào nha. Thì quán này cũng sẽ nằm ngay cái bờ kè ven biển Gò Công luôn. Đó. Mát lắm, buổi chiều bây giờ mát lắm. Thì bây giờ là Mon sẽ đi vô đây để mà Mon coi thử hải sản. Trời, mới dừng lại thôi mà nghe cái mùi thơm quá trời thơm. Giờ Mon sẽ đi lại đây lựa hải sản nha. Đây là một cái bảng hải sản sống
có giá hết luôn nè. Nghêu là size L là 50.000, size C là sao ta, LC là sao ta, hàu đá, cycle. Đây mình sẽ quay cái bảng giá ở đây cho cả nhà mình cũng xem nha. Ở đây thì mình cũng sẽ có những cái hải sản để cho mình lựa chọn ở đây luôn. Đó, như là nghêu nè, ốc gai nè, ốc bông nè, ốc hương cũng có. Tôm tích, tôm tích bự quá vậy. Gẹ bán sao chị? 550 một ký hả? Ủa ốc gì vậy? Ốc này ốc móng tay á hả? Bự dữ. Nó là 450 em chỉ hình 500. Sò huyết nữa. Cũng không hỏi con mà nó gạch. Ồ, con thích gạch ha. ngon á. Con gạch này Cái- 200.000 ký sống. 200.000 ký hả? Hấp lô hành 220. Còn này hấp lô hành 90. Lấy nửa ký thôi, mình ăn nhiều món. Lấy nửa ký em mình nói. Lấy nửa ký gạch đó. Lấy ghẹ. Đó anh bắt lên cho em hả? Đã vậy. Biết rồi, bắt lên coi thử. Tại cái này là nó chỉ vậy thôi, hấp lớn à. Vậy lấy cái đó nửa ký giùm em. Còn cua đó là cua thịt hay cua gạch anh? Cua gạch nó Cua gạch hả? đúng rồi. Gạch này. Con này Cái đó bán sao anh? 750, còn thịt là 500. Bên đây Nếu mà cái này 2 con là tầm bao nhiêu? 2 con đó chắc cũng cỡ 6 ngàn, 7 ngàn. 6 gram. 2 con 6 ngàn. Cái này ốp là bao đúng không? Để ấy nước ra đã. Để em con mặt hả? Cái này gọi đèn hết rồi. Có đèn. 6 lạng. Qua đâu, 2 góc rồi. 6 lạng. 2 góc rồi nè. Nãy nói nhiêu ký? 750. Này là cua cái. Ủa mà cua rọi đèn là sao anh? Gọi đèn là gọi Là chọn đó hả? À. Rồi lấy 2 con này đi. Rồi ra kêu thêm. Hấp luôn đi anh ơi, hấp cho nó ngon. Này là ốc móng tay hay móng chân hả? móng tay là còn nhỏ. Này là ốc móng chân, cái này mình cầm được phải không? Mình sẽ cầm lên cho cả nhà xem nha. Ốc móng tay là thấy nó nhỏ ha, cái móng chân nè. Nó bự như cái móng chân cái vậy. Ừ. Quá trời bự rồi. Cái này chắc xào mì ăn hả anh? Đó là ngồi với miếng mỡ hành. Nước mỡ hành hả? Đó giờ chưa ăn này mà cái vị nó giống như ốc móng tay không hay là nó dai hơn? Dài mà giòn. Da nó giòn hơn. Có loại nhỏ hay nó có gạch gì nữa không? Có loại giống vậy có gạch. Cái này là tôm tích gạch nè, nửa ký một bọc. Nhiều quá. Này ăn lột mệt luôn. Rồi thôi đi. Tối nay á, thì Mon quyết định tự thưởng cho mình một bữa hải sản thật là ngon luôn. Và quán anh Đào này làm Mon bất ngờ thật sự. Hải sản ở đây tươi nè, chất lượng giá cả cũng rất là hợp lý nữa. Không hề chặt chém như Mon từng nghĩ ở những quán du lịch đâu nghe. Vậy những món ở đây có gì ngon nè, giá bao nhiêu và có đáng để ghé thử không? Bây giờ thì Mon sẽ review chi tiết cho bà con cô bác mình cùng xem nghe. Đây là cái menu của quán hải sản sạch anh Đào nha cả nhà. Mon cũng sẽ quay cái menu ở đây để mà bà con cô bác mình cùng xem rồi tham khảo thêm về món ăn cũng như là giá cả như thế nào. Thì nếu như mà lựa hải sản á, thì ở bên trong cũng sẽ có cái menu riêng cho hải sản. Tại vì hải sản là sẽ theo cái thời giá. Còn đây là những cái món theo phần á, thì cũng đã có giá niêm yết hết rồi. Đây là đằng sầu, có mực hàu, món xào, lẩu, ghẹ, cua, sò huyết, tôm tích, mũ ni. Đó, và cái view ngồi ngoài biển đã ghê ha. Đây là một cái phần tôm tích hồi nãy Mon kêu là nửa ký mà thấy khá là nhiều luôn ha. Mon chọn tôm tích mà gạch nhiều, Mon thích ăn gạch lắm. Đây. Rồi cái này ta sẽ luộc lên cùng với lại sả cho thơm với lại bớt cái mùi tanh của biển chút xíu. Ôi ngồi đây gió quá trời gió ha. Cậu. Ui gạch kìa.
Wow, tự ra gạch rồi nó ngon lắm á. Ngon không? Đây đây là con tôm tích gạch nha, trời ơi, cái đầu gạch nè đỏ tươi à. Có xe rồi. Nó cắt hai bên xong rồi ha, giờ là mình sẽ tách cái vỏ ra nè. Đó, mình lấy cái phần thịt ở bên trong. Cái này ăn dùng cũng giống như ăn cái con tôm đất á, tôm hùm đất á, con crawfish á. Rồi, đã chưa cả nhà. Trời, cái thịt con tôm tích này siêu ngọt luôn nha, nhất là cái đầu gạch á, béo béo ngọt ngọt, đã lắm. Hồi nãy giờ có biết lọc không? Vì nãy giờ mua lột ăn đó. Trời dữ vậy. Bò ăn hiu giống gì ăn tới đâu lột tới đó từ từ. Nhìn Bo nó giống Nobita quá ha. Thông minh vậy. Nobita thông minh không? Sao mà nói Bo? Bo đâu còn coi đâu Bo biết. Lẹ giờ hỏi thiệt lòng coi ngon không? Hỏi thiệt lòng coi ngon không? Ngon không? Rồi bây giờ là Mon sẽ làm một cái chén cơm chiên tỏi nha. Nhà Mon với lại thằng nhóc của Mon đó là khoái ăn cơm chiên tỏi lắm, nên là lần nào mà đi đâu mà có hải sản là sẽ kêu cơm chiên tỏi nè, vừa no bụng vừa chắc bụng mà vừa ngon nữa. Đây làm ngon. Ngọt, màu tỏi nè, xong rồi có cơm cháy nữa, nó giòn giòn, thơm lắm. Ôi gạch đã ghê không? Gạch đỏ luôn nha. Trời ơi, cái nũng na nũng nịu nó béo ngậy à. Quá đã rồi. Giờ cắt làm đôi ra đi. Ôi trời ơi, chịu gì nổi không? Khán giả coi trên kênh mình đó, ăn online cùng với Mon nha, chịu gì nổi thiệt tình. Mời mọi người mukbang. Đã chưa? Cái này cậy cua này tao đi soi đèn hết trơn. Người ta soi đèn như con cua hết trơn. Chịu gì nổi. Cảnh báo có đồ ăn ngon nha cả nhà. Ông bà cô chú mà coi video Mon nửa đêm là thèm lắm. Quá đã luôn. Rồi và bây giờ là Mon sẽ thưởng thức gạch ở trong mai cua nha. Ôi đã quá cả nhà ơi. Nó biển Tân Thành, không có gì ăn, có hết trơn. Nhiều quán hải sản lắm, nhưng mà mình chấm cái quán anh đào này ngon, chất lượng luôn á. Ui, mình sẽ khui trong này ra ha. Nè cả nhà ơi, video này thật sự là chất lượng thay đồ ăn quá đã. Từ con sẽ lấy gạch ra hết cho cả nhà xem. Trời ơi đã quá trời ơi.
Đây, Mon bây giờ là Mon sẽ thử cái món là hàu nướng hoàng kim nha. Hàu có nghĩa là sốt trứng muối á. Ta có khò lửa nên cho hơi khét nè, cho nó thơm nè. Này là Mon sẽ múc ra ha. Đây, đây là con hàu. Ôi, ngập ngụa luôn á cả nhà ơi. Mà hàu hồi nãy là Mon có quay ha, hàu rất là béo. Giờ là Mon sẽ thử nha. Quá ngon quá. Cái sốt trứng muối nè, nó mặn mặn, thêm lại cái sốt phô mai, nó béo béo. Nói chung là ngon lắm, quán này thật sự nha. Mình chấm 9/10, quá ngon. Nếu mà cả nhà đến với là biển Gò Công Tân Thành đó thì mình recommend là đến quán này nha. Nãy giờ mình ăn những cái món ở đây mình thấy là khá vừa khẩu vị với lại ngon đối với gia đình của mình luôn á. Cái con ghẹ này nè, hồi nãy là 250 một ký, nhưng mà mình lấy thử 2 con ăn thì 2 con này là có giá là 55.000. Nó đang 4 mắt nhìn mình. Khép lại một ngày khám phá Gò Công, bữa hải sản ở quán anh Đào thực sự là Mon rất là hài lòng luôn. Hôm nay là Mon gọi khá là nhiều món, ăn no nê mà tổng hóa đơn chỉ có 1.040.000 đồng thôi. Theo Mon thì hải sản ở đây tươi nha, chế biến rất là vừa miệng, khẩu phần ăn đầy đặn với mức giá cũng rất là hợp lý nữa. Nếu có dịp ghé đến Gò Công thì bà con cô bác mình cũng có thể lưu lại địa chỉ này để mà tham khảo nha. Và đó cũng là điểm kết cho hành trình khám phá Gò Công của Mon ngày hôm nay. Nếu bà con cô bác thấy video hữu ích thì đừng quên nhấn thích nha, đăng ký kênh Moni TV và chia sẻ video đến người thân bạn bè để ủng hộ Mon có thêm động lực khám phá nhiều điểm đến thú vị hơn nữa. Cảm ơn bà con cô bác đã đồng hành với Mon. Hẹn gặp lại cả nhà trong những chuyến đi tiếp theo. Bye bye mọi người.